khách vào nhà mình, mình thấy có cái view đẹp thì giới thiệu đến cả nhà. Tranh cha mẹ này, đồng hồ này, lịch cho tường này, đấy đều là sản phẩm mà nhà mình tự làm. Đối với các bạn đến với công đoạn mình chà nhám nhé. Hello. Ở đây thì có một cái bệ vừa là máy mà chạy buổi tối xong. Tí nữa mình sẽ tháo ra và mình cũng chà nhám luôn. Đây thì như có ai đến xin bột cưa ấy, lấy cái này ra không lắp lại. Đây thì còn có đây nữa. Rồng. Đây là không biết gì nữa. Đây nằm ở giữa tủ ấy. Đây còn có một cái bệ, cái bánh, một cốc nữa. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
nó tạo ra cái bề mặt nó rất là xấu. Mình sẽ vào có cảm giác này. Cái cảm nó cảm giác nó cũng sẽ có cảm giác nó không được bị nó trơn tru, cái sơ lộn. Như thế thì mình mới có thêm một công đoạn là cái chà nhám. Ở đây là một cái con hạt trên con rùa có quy, con hạt rùa. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. I've been thinking about